xíu không cây. Em đây nè, chụp đây nè. Dạ bánh tủ của em. nước trầu hả? Em không có bán nước trầu. Ủa mua này ra một ngày buổi mua có 100.000 đây mà. Canh mà đúng lửa nó nở bụi lắm, nó đẹp. Quay hoài chứ nó không được đẹp, tại vì nó bị xì rồi đó, giải ra sớm á, bị yếu.
chứ gượt bay lên cái bị mấy con chim, bị mấy con chim trên nó Ở đây bắt. làm gì đây?